Là một cuốn phim mà chúng tôi cũng đã nghe rất là lâu rồi. Đây là nói về cái cuộc đời của một người Việt tị nạn nhưng mà đã thành công với một cái công việc rất là đặc biệt. Vì vậy hôm nay là chúng tôi có mặt ở đây và chúng tôi sẽ tường trình với quý vị. Và nếu mà quý vị đi từ ở ngoài vào, quý vị cũng đã thấy khán giả quan khách tới cũng rất là đông rồi. Và hiện thời chúng tôi đang đứng trên red carpet và đây là cuốn phim The King of Trash. Đây là một cái documentary film của đạo diễn là Errol Weber về nói về cuộc đời của một người tị nạn, đó là qua đây với cái thân phận tị nạn nhưng mà sau đó đã thành công với một công việc rất là kỳ lạ, đó là thầu rác ở bên Việt Nam. Và cái câu chuyện của ông rất đặc biệt, và nếu mà quý vị xem phim xong thì quý vị sẽ biết được là cái cuốn phim nói về cái gì. Và khắp nơi ở chỗ này thì quý vị cũng thấy đây là những cái poster The King of Trash, và đây là cái phim tài liệu rất đặc biệt. Và đây là quý vị nếu mà nhớ lại những cái con thuyền tị nạn nó bấp bênh ở trên biển cả này như thế nào, cuốn phim tài liệu rất là quý giá. Và chúng tôi mong rằng khi mà quý vị coi xong mấy cuốn phim này, quý vị sẽ thấy rất là thích thú. Và quý vị theo dõi phần tường trình của chúng tôi từ Cinema với cuốn phim The King of Trash. Just like the refugees and something you talked a while ago, I heard. How did you get to know them? One moment. Okay. We can do the interview in 2 seconds. I'm looking something up for you. Okay. Oh, here it is. Simplified Vietnam history. So the last time I edited it was October 2024. So this is what I referenced. Oh, okay. So, you can tell me. You can. Yeah. Yeah. You ready? Yeah. Right. You look so young to be the director and then knew all about the Vietnamese refugee and the road that is carrying people to a search for freedom. How did you learn about that? How when you started to know about the Vietnamese refugee? So a lot of Americans have a passing knowledge of what the Vietnam War was all about. We learn about it in history class in high school, but beyond that, we don't get to learn the fine details of what happened during the Vietnam War. In order to make a documentary like this and keep it accurate, I had to spend many days learning a lot of detail about the Vietnam War. How many days? You mean days and not like months or years? About a week. Okay. Because okay. I had a way of doing it to compress the time it takes to learn all about the war. I was going through many hours of footage, historical footage, and I needed that footage to make sense. Because you can't cut footage from the 1940s with footage from the 1970s. You have to make sure that it makes sense. On camera, it makes sense in your head. So if you know that the fall of Saigon was in April 1975, you can't put that before the Tet Offensive. You can't put that before all the things. So you have to make sure everything was in order. Right. So what I did is I found online resources that taught basic
knowledge of the Vietnam War, and then more detailed hour-long documentaries about the Vietnam War. How did you start to interested in about this? it? Right. Okay. Yes. So I've been making documentaries for about 2 decades now. About Vietnam? About all different topics. Oh, okay. So things like disability in Zimbabwe and women's health in Liberia and access to education in the U.S. This documentary, I believe, is like the 28th or 29th film I've worked on. So it's not my first film. Yeah, I've been doing this for a while. Okay. But you have to be interested, interested to do it. So what made it? So I have clients all over the country who sometimes I do documentary work for them or sometimes I do commissioned work for them. And one of my clients reached out to me and said, hey, I have this friend. His name is David Yoon, and his entire family is from Vietnam. They came here in the 1970s. They lost everything in Vietnam, came to America with nothing, and built an entire new empire, a multi-billion-dollar empire. And they said, you know what? We need to make a documentary. And this friend told me, hey, they call him the King of Trash. And I'm like, wait, hold on. They call him the King of Trash. That's the name of the film right there. The King of Trash. Wow. So it only took 10 seconds to come up with the name. What other name could you give to a film like this? Like, they call him the King of Trash. Yeah. That's it, right there. And so I got on the phone with David, and then after that, flew out to Oakland, sat down in their boardroom, and spoke with them about their family history for many hours, learning about them escaping Vietnam, about their refugee story, and about coming to America, and about what they built over the years. Then a few weeks later, came back to them with a plan of action of what we can do to shoot this film, what is needed to tell this story. And then we got started very shortly after, around the end of August of 2024. Since 1975 and 50 years ago. Correct. Yeah, so how was it very difficult to do a documentary to actually whatever you have like 50 years ago? So the film is broken into 3 parts. Without giving away too much before you watch it, it's broken into 3 main acts. Act 1 is it's the Vietnam War and them losing everything that they ever had and having to escape. Act 2 is them starting over in America, and Act 3 is them actually giving back and showing how they've expanded their operation back to Vietnam, the very country they lost everything from. Now that same country is calling them back saying, hey, we have a trash problem, we need you to help. And then David came in and got involved in helping with the trash situation in Vietnam for the past 2 decades. Are you happy to do? I'm very happy with this film. I'm very happy with the reception that we've been getting so far. And we're excited to get it out to not just more Vietnamese communities, but the broader community, the broader film community as well, all over the U.S. What most happy to Em đi năm 81 Hồng Kông, nhưng mà sau đó có qua. One of the biggest accomplishments of this film is putting together a difficult scene that logistically can be very tricky, because when you're filming a reenactment of escaping Vietnam in Vietnam, it can get tricky. You're filming it at night, on the water, on a small boat, with kids on the boat. Everything can get very dangerous, but with the proper logistics, we were able to pull off the filming of the reenactment without much trouble. So we're very happy with how the reenactment turned out, and I'm actually happy for people to see the reenactment of the film, or reenactment of the escape and the entire film in a few minutes. Thank you very much. Congratulations and accomplish keep on. Thank you so much. Thank you very much. Quý vị trở lại với Vietnam TV và cảm ơn cô đã dành thời gian cho Vietnam TV ngày hôm nay. Cô tên gì và cô tên là gì? Vâng, chúng tôi tên là Thu Nga, tên chị là Đội Thu Nga đang làm dùng cái tên đó từ nào tới giờ cho đài radio Sài Gòn Đà Lạt, và Sài Gòn Đà Lạt này có rồi đã làm SPTN.
vậy tôi làm sao mà tôi trân trọng vậy. Vâng, thì chúng tôi được thành lập nhiều, vì vậy cho nên là đây là vấn đề Thank you for the service. coi như là connection cho tất cả những người ở trong vùng của chúng ta đến đây được. Thì đó là Wendy có thể cho biết là cái sự này đứng trong con làm của tôi thì nó có khó khăn. Dạ vâng, thưa cô và xin chào quý vị khán giả đang theo dõi đài. Bộ phim Tấn công Vua Rác thì bắt nguồn từ ngày ý tưởng của gia đình anh là những người tị nạn và phim đồng ý ở Mỹ đã và rất nhiều bằng việc đi nơi soát trên San Francisco. Đây cũng là một câu chuyện rất là chuyện và nó đem những gì rất là sống động cho nghị lực chỉ lên tinh thần không ngừng lao động của người Mỹ. Và đấy là một trong những lý do mà ban tổ chức chúng tôi nghĩ rằng cần phải đưa cái phim này rộng rãi hơn công chúng, đặc biệt là trong những cái thế hệ trẻ hơn biết được rằng là thế hệ đầu tiên của Mỹ là như thế nào và làm như thế nào để yêu và truyền như thế nào. Và khi vào đây là Mỹ tôi cảm nhận được không chỉ ở California và phim này chỉ là nhưng mà khi mà tới phim này chắc chắn hoàn toàn cái địa bàn thì rất là may mắn là ekip đã nhận được sự ủng hộ của cộng đồng những người như là Nga trong cái đây là anh chị trong để chỉ là những cái phim công nghệ phần ở bên Vua Rác thì rất là bạn nguồn giống như là Wendy đã chia sẻ câu chuyện rất là dễ thương là người dân thành công trong lĩnh vực rác thải chế không chỉ là qua Mỹ bắt đầu trước đó thì gia đình mình đã cha và phát triển nên là tạo cái sự tò mò thay vì nó thích ở đây mà nó nói nó bằng rằng là sẽ cảm thấy khi mà xem phim này có nhiều và bây giờ là phải chọn cái nào để đâu có để suy ra nhưng mà quay đi là cái kiểu này thì là có thể là phải thấy. Chúng tôi xin cảm ơn tất cả quý vị có mặt đêm nay. Cảm ơn tất cả quý vị truyền thông, YouTuber và báo chí cũng có mặt ngày hôm nay. Xin cảm ơn rất nhiều. Trước hết xin kính chào quý vị. Nhân dân đây được nói cảm ơn tất cả các chú, các bác, các anh chị em, các bộ thời gian quý báu lái xe từ nơi xa đến đây để tham dự trên cuộc phim tài liệu của gia đình Hải Dương. Gia đình Dưa Hương và Hội Dương này có cơ hội và may mắn được chia sẻ cái story này đến quý vị. Đầu tiên mình cũng mong rằng một ngày gần đây mình cũng sẽ có cơ hội ngồi xuống lắng nghe và xem những cái story và những cái mẫu chuyện của quý vị chia sẻ lại cho gia đình Hải Dương này. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Hi, I just want to say good evening and thank you everyone for a Friday night to come out and watch our family documentary. I hope that this movie will bring back the memories and show you the progress that not just with our family,
but with, you know, everyone, immigrants, and especially at large in our Vietnamese community. Thank you. And now is the time for the movie, but just gently remind that because this is a private pre-screening, so please no recording, no taking photos during the film. Thank you.